Đây là sân vận động sẽ tổ chức trận chung kết World Cup 2026. Vì sao nó lại được chọn? Vì sao một sân vận động mà mặt sân bị nhiều người chê, các cầu thủ, huấn luyện viên cũng chê, lại là nơi diễn ra trận đấu để tìm ra nhà vô địch thế giới? Đâu là bí ẩn dưới lớp cỏ của sân khiến nó bị phản hồi như vậy? Và sân này gắn với kỷ niệm gì của Messi? Có phải là cỏ nhân tạo như lời đồn hay không? Trước hết, sân này chính là sân MetLife. Sân MetLife là sân nào? MetLife là một siêu sân vận động đa năng của Mỹ, nổi tiếng nhất với vai trò là sân nhà chung của hai đội bóng bầu dục thuộc giải NFL, đó là New York Giants và New York Jets. Sân được khánh thành vào năm 2010, thay thế cho sân Giants Stadium cũ, với tổng chi phí xây dựng khoảng 1,6 tỷ đô la Mỹ, thuộc nhóm sân vận động đắt đỏ nhất thế giới ở thời điểm nó hoàn thành. Tại World Cup 2026 có thể bạn sẽ không nhìn thấy cái tên MetLife bởi vì FIFA hạn chế sử dụng tên thương mại của nhà tài trợ. Tên chính thức của giải đấu của sân này đó là New York New Jersey Stadium. Đây cũng chính là địa điểm được chọn để tổ chức trận chung kết giữa Tây Ban Nha và Argentina. Vậy nó nằm ở đâu? Sân này thì mang thương hiệu của New York, phục vụ thị trường New York. Hai đội chủ nhà chung cũng mang tên New York, nhưng sân lại không nằm trong thành phố New York. Từ sân đến khu Manhattan nổi tiếng của New York cách khoảng chục cây số theo đường chim bay, tùy lấy điểm nào làm mốc. Đứng ở các tầng cao của sân, người ta có thể nhìn thấy đường chân trời với những tòa nhà chót vót của Manhattan. Vì vậy, FIFA và ban tổ chức sử dụng tên của khu vực đó là New York và New Jersey. Về mặt hành chính, trận chung kết diễn ra trên đất New Jersey, nhưng về mặt thương mại, truyền thông và sức hút quốc tế, nó được xem là sự kiện của cả khu vực đại đô thị New York. Đây là một vùng đô thị khổng lồ, có mạng lưới sân bay, khách sạn, truyền thông, tài chính, du lịch hàng đầu trên thế giới. Các cổ động viên quốc tế có thể bay qua những cửa ngõ lớn rồi di chuyển đến khu vực sân. Đi sâu vào trong sân, nó lớn đến mức nào? MetLife Stadium có sức chứa thông thường khoảng 82.500 chỗ ngồi, thuộc vào nhóm lớn nhất của các câu lạc bộ bóng bầu dục nước Mỹ. Tổng diện tích sàn của công trình tương đương gần 195.000 km2. Sân này có hơn 200 phòng VIP và hơn 10.000 ghế thuộc các khu cao cấp, chi tiết sẽ nói ở phần tới. Khán đài được chia thành 3 tầng chính, thiết kế có độ dốc khá lớn để hạn chế tình trạng khán giả tầng trên bị che khuất. Những ghế đẹp nhất thường ở đường giữa sân thì chỉ cách biên khoảng 14 mét, tạo cảm giác tương đối gần gũi mặc dù MetLife có quy mô rất lớn. Sân này ngoài ra còn có 4 màn hình lớn đặt ở 4 góc, hệ thống bảng điện tử chạy quanh khán đài, hơn 1.000 loa sau đợt nâng cấp năm 2025 và hệ thống phòng thay đồ đủ để phục vụ nhiều đội cùng một lúc. Điểm đặc biệt của sân này không chỉ là phục vụ thể thao. Khi tổ chức hòa nhạc, khu vực mặt sân được lắp thêm ghế giúp lượng người tham dự có thể lên đến gần 90.000, thậm chí vượt 90.000 người trong một số sự kiện tôn giáo lớn. Điểm đặc biệt của sân này đó là khả năng biến đổi màu sắc. Vì là sân nhà chung của New York Giants và New York Jets, hai đội cùng thi đấu tại giải bóng bầu dục Mỹ. Phục vụ chung của hai đội nên sân được thiết kế theo phong cách trung lập và có thể thay áo rất nhanh. Khi Giants thi đấu, hệ thống đèn và nhiều chi tiết sẽ được chuyển sang màu xanh lam, còn đến lượt Jets, toàn bộ nhận diện được đổi sang màu xanh lục. Không chỉ vậy, logo, biển hiệu, khu vực cuối sân và nhiều hạng mục khác cũng có thể được thay đổi chỉ trong vài giờ. Sự linh hoạt này giúp sân thích ứng với các đội chủ nhà khác nhau và với các sự kiện khác nhau, từ thể thao, văn hóa cho đến ca nhạc. Giờ hãy nói về khu VIP. Người ta vẫn truyền tai nhau về những tấm vé VIP, những tấm vé siêu sang tại sân vận động này. Và quả thật đúng là như vậy. Sân sở hữu hơn 200 phòng siêu VIP sang trọng, cùng hàng chục khu club cao cấp được thiết kế như những phòng khách hạng sang. Từ cửa kính riêng nhìn thẳng xuống mặt sân, ghế ngồi bọc da, thực đên do đầu bếp phục vụ, quầy bar, phòng họp đến khu tiếp khách riêng. Mọi thứ đều hướng đến trải nghiệm dành cho giới doanh nhân, lãnh đạo tập đoàn và những người sẵn sàng chi hàng chục nghìn, thậm chí hàng trăm nghìn đô la Mỹ để theo dõi một sự kiện. Với nhiều người, MetLife không chỉ là nơi xem bóng đá hay bóng bầu dục mà còn là một trung tâm giao lưu kinh doanh. Khi hơn 8 vạn cổ động viên bên ngoài hò reo theo từng pha bóng và tranh luận về chiến thuật, thì phía sau những ô cửa kính và các phòng siêu sang, nhiều cuộc gặp gỡ của những giám đốc điều hành, những nhà đầu tư và đối tác vẫn diễn ra song song. Không ít hợp đồng trị giá triệu đô đã được bàn bạc và ký kết ngay trong những khu vực VIP này, biến MetLife trở thành nơi kết hợp giữa thể thao đỉnh cao và thế giới kinh doanh thượng lưu. Thế nhưng, vì sao một sân bóng bầu dục Mỹ lại tổ chức được bóng đá? Bởi vì cái sân này vốn được xây dựng chủ yếu cho bóng bầu dục, nhưng ngay từ đầu nó đã được tính toán để tổ chức cho các trận bóng đá quốc tế. Vấn đề nằm ở kích thước. Sân bóng bầu dục Mỹ thường dài nhưng tương đối hẹp, trong khi sân bóng đá tiêu chuẩn cần rộng hơn. Để chuẩn bị cho World Cup, sân MetLife phải cải tạo 4 góc khán đài tầng thấp, tháo bỏ một số cấu kiện bê tông và thay bằng hệ thống khán đài thép mô-đun có thể điều chỉnh. Dự án cải tạo đã được tiến hành trong 2 giai đoạn vào các năm 2024 và 2025.
Khoảng 1.740 ghế cố định cũng được thay thế để mở rộng diện tích mặt sân. Không phải đến World Cup thì người ta mới nhắc đến sân MetLife. Trước World Cup 2026, sân này từng tổ chức trận chung kết Copa America 2016 giữa Argentina và Chile. Argentina không lạ sân này. Tại Copa America 2024, nhiều trận đấu được tổ chức tại đây. Nhiều trận của Brazil, Argentina, Mỹ, Mexico và một số đội tuyển khác cũng được tổ chức tại đây. Rồi khi các câu lạc bộ của châu Âu như là Man United, Arsenal, Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Bayern Munich và nhiều câu lạc bộ sang Mỹ để du đấu thì họ cũng từng chơi bóng tại đây. Vấn đề là World Cup năm nay đâu chỉ có một sân, có rất nhiều sân. Tại sao FIFA lại chọn sân MetLife để tổ chức trận chung kết? Bởi vì trận chung kết World Cup luôn cần một sân có sức chứa cực lớn. MetLife đáp ứng yêu cầu ấy với hơn 80.000 chỗ ngồi, có hệ thống VIP, báo chí, truyền hình, an ninh và hậu cần quy mô cao. Không chỉ nhiều ghế, sân này còn có kinh nghiệm kiểm soát những đám đông 80.000, 90.000 người. Đây là một điều vô cùng quan trọng vì chung kết World Cup không đơn thuần là một trận bóng. Nó còn có nguyên thủ quốc gia, khách VIP, nhà tài trợ, hàng nghìn phóng viên và các hệ thống phát sóng đến gần như toàn thế giới. Khi trận chung kết diễn ra tại vùng New York, New Jersey, FIFA lại có một lý do nữa để chọn sân này. Đó là họ có thể biến toàn bộ vùng Manhattan trở thành một sân khấu khổng lồ. Quảng trường tại Times Square, lễ hội cổ động viên, sự kiện của nhà tài trợ, chương trình truyền hình và hoạt động du lịch kéo dài nhiều ngày. Đối với FIFA, đây là giá trị mà ít thành phố nào có thể sánh được. Vùng đô thị New York cũng có nhiều sân bay quốc tế lớn, hàng trăm nghìn phòng lưu trú cho toàn bộ khu vực và hệ thống dịch vụ đủ để phục vụ lượng khách khổng lồ. Bởi vì chúng ta biết rằng chung kết World Cup có thể kéo theo hàng trăm nghìn người đến khu vực dù chỉ hơn 80.000 người có vé vào sân. Sân MetLife được lựa chọn bởi vì nó cũng mang tính biểu tượng. World Cup 2026 là giải đấu đầu tiên có 48 đội được tổ chức trên 3 quốc gia Mỹ, Canada và Mexico. Việc trao trận chung kết cho vùng New York, New Jersey cũng giúp cho FIFA kiếm nhiều tiền hơn. FIFA đặt trận đấu quan trọng nhất tại khu vực đông dân, giàu có và có sức ảnh hưởng truyền thông mạnh nhất của nước Mỹ. Los Angeles thì có Hollywood, Dallas có sân mái vòm khổng lồ, nhưng New York sở hữu một thứ đặc biệt, đó là tên tuổi toàn cầu. Nói đến là biết ngay. Chỉ cần hình ảnh cúp vàng xuất hiện bên cạnh quảng trường Times Square, tượng nữ thần tự do hay đường chân trời Manhattan, FIFA đã có ngay những khung hình quảng bá mang tính biểu tượng của mình. Trước khi chúng ta nói về vấn đề mặt cỏ của sân này thì hãy nói đến những kỷ lục của sân này. Đầu tiên là kỷ lục về sức chứa. Thì kỷ lục về sức chứa của sân MetLife lại không thuộc về một trận bóng đá hay một trận bóng bầu dục, mà thuộc về một lễ hội tôn giáo. Đó là lễ Siyum Hassas của cộng đồng Do Thái diễn ra vào năm 2012. Siyum Hassas là một đại lễ tôn giáo của người Do Thái, đánh dấu việc hoàn thành chu kỳ học kinh Talmud, bộ kinh quan trọng nhất của người Do Thái. Chu kỳ này kéo dài khoảng 7 năm rưỡi với việc mỗi ngày phải đọc một trang. Khi kết thúc, hàng chục nghìn tín đồ từ khắp nơi trên thế giới sẽ tập trung để cầu nguyện, ăn mừng và tham dự nghi lễ, biến đây trở thành một trong những sự kiện tôn giáo lớn nhất của cộng đồng Do Thái. Và nghi lễ Siyum Hassas diễn ra tại MetLife năm 2012 đã thu hút khoảng 93.000 người, lập kỷ lục khán giả đông nhất lịch sử của sân vận động này. Còn nếu chỉ tính các trận đấu bóng đá trước trận chung kết World Cup, kỷ lục hiện thuộc về màn so tài giữa Manchester United và West Ham vào tháng 7 của năm 2025, thu hút 82.566 khán giả. Con số này còn cao hơn sức chứa dành cho nhiều trận đấu tại World Cup 2026. Bởi các giải đấu của FIFA phải chừa thêm không gian cho khu vực truyền thông, thiết bị truyền hình, an ninh và các yêu cầu kỹ thuật khác cao hơn. Điều đó cũng cho thấy sức hút đặc biệt của bóng đá tại khu vực New York, New Jersey, nơi chỉ một trận giao hữu trước mùa giải cũng đủ lấp kín một trong những sân vận động lớn nhất của nước Mỹ. Sân MetLife có hoàn hảo hay không? Trước khi nói đến những tranh cãi về mặt sân, thì sân MetLife còn bị nhiều người chê vì một điều tưởng chừng rất cơ bản, đó là sân này không có mái che. Đây là công trình có tổng vốn đầu tư khoảng 1,6 tỷ đô, nhưng khán giả vẫn phải ngồi hoàn toàn ngoài trời, hứng chọn nắng, mưa hay là tuyết nếu xuất hiện. Chính vì vậy, mỗi khi đăng cai các sự kiện lớn như World Cup hay là Super Bowl, vấn đề thời tiết luôn được nhắc đến. World Cup 2026 diễn ra một mùa hè Bắc Mỹ khi nhiệt độ và độ ẩm khu vực New York, New Jersey có thể khá cao, khiến cả cầu thủ lẫn hàng chục nghìn khán giả phải chịu sức nóng trong nhiều giờ liên tục. Ngoài ra, sân này nằm giữa một vùng đồng cỏ khá rộng và trống trải nên thường xuyên hứng những cơn gió mạnh. Vào mùa đông, đặc biệt trong các trận NFL diễn ra vào tháng 12 hoặc tháng 1, gió lạnh kết hợp với nhiệt độ thấp tạo cảm giác rét buốt hơn nhiều so với con số hiển thị trên nhiệt kế. Không ít cổ động viên ví trải nghiệm xem bóng tại đây giống như đang ngồi giữa một cánh đồng trong giá rét. Vì vậy, áo khoác dày, mũ len và găng tay đã trở thành những trang phục bắt buộc nếu muốn trụ vững suốt những trận đấu vào mùa đông. Giờ là vấn đề mặt cỏ. Tại sân đấu này, năm 2012,
Lionel Messi từng lập hat-trick trong chiến thắng 4-3 của đội tuyển Argentina trước đội tuyển Brazil. Có thể nói, sân này đã có những chiến tích, những dấu ấn rất quan trọng của Messi. Video này được thực hiện trước khi trận chung kết của World Cup 2026 diễn ra và không biết đến trận chung kết thì Messi sẽ thể hiện như thế nào. Còn điều khiến nhiều cầu thủ và huấn luyện viên phàn nàn với sân MetLife không nằm ở việc dùng cỏ thật hay cỏ nhân tạo mà nằm ở hệ thống mặt cỏ bên dưới. Sân MetLife vốn được xây dựng để phục vụ bóng bầu dục Mỹ nên nền sân ban đầu là cỏ nhân tạo được đặt trên một kết cấu rất cứng. Đến khi tổ chức World Cup 2026, ban tổ chức phải lắp một lớp cỏ tự nhiên lên trên hệ thống cũ để đáp ứng yêu cầu của FIFA. Vì thế dù nhìn bên ngoài vẫn là cỏ xanh, cảm giác thi đấu lại khá khác so với các sân bóng đá truyền thống, nơi cỏ mọc trên một lớp đất dày và có độ đàn hồi tự nhiên. Đội tuyển Pháp từng thi đấu tại đây. Huấn luyện viên Didier Deschamps của đội tuyển Pháp cho rằng mặt sân MetLife rất cứng, thậm chí có cảm giác như bên dưới là bê tông. Các sợi cỏ bị cắt khá ngắn, khiến bóng nảy nhanh và khác thường. Tiền vệ Rabiot còn nói rằng anh không biết có nên gọi đó là một sân cỏ đúng nghĩa hay không, bởi cảm giác dưới chân gần giống như sân nhân tạo, cứng, lì và thiếu độ đàn hồi. Với những cầu thủ phải liên tục tăng tốc, phanh gấp, đổi hướng, kiểu mặt sân này khiến cơ bắp, mắt cá và đầu gối phải hứng chịu tải trọng lớn hơn bình thường. Một vấn đề khác là cỏ tại MetLife khô nhanh hơn dưới thời tiết nóng. Vinicius của đội tuyển Brazil phàn nàn rằng sang hiệp 2 mặt sân mất độ ẩm, khiến bóng thay đổi tốc độ so với hiệp đầu tiên và các pha phối hợp không còn trơn tru. Ngược lại, một số khu vực có nền cứng hơn bóng lại bật cao bất thường. Nỗi lo lớn nhất vẫn là nguy cơ chấn thương. MetLife từ lâu đã bị nhiều cầu thủ NFL chỉ trích vì bề mặt cỏ nhân tạo bị cho là làm tăng áp lực lên đầu gối, mắt cá và gân axit. Dù World Cup chắc chắn rồi, sử dụng cỏ tự nhiên, lớp nền cứng bên dưới vẫn khiến các cầu thủ cảm thấy bị dội nhiều hơn sau mỗi bước chạy. Dù nhận không ít ý kiến trái chiều từ các cầu thủ, FIFA cho biết MetLife lại chính là sân được đầu tư nhiều nhất về hạng mục mặt cỏ trước World Cup 2026. Quá trình chuẩn bị được thực hiện từ rất sớm. Để đảm bảo chất lượng, ban tổ chức quyết định vận chuyển toàn bộ cỏ tự nhiên từ một nông trại tại bang Bắc Carolina bằng 27 xe tải, vượt quãng đường khoảng 12 giờ tới New Jersey. Phương án sử dụng nguồn cỏ gần sân hơn đã bị hủy bỏ do điều kiện thời tiết không đáp ứng yêu cầu, buộc FIFA phải chọn giải pháp tốn kém hơn nhằm đảm bảo chất lượng thi đấu. Sau mỗi trận đấu, mặt sân MetLife gần như bước vào một ca chăm sóc đặc biệt. Đội ngũ kỹ thuật nhanh chóng kiểm tra từng khu vực, sử dụng nhiều thiết bị chuyên dụng để làm tơi bề mặt, cắt tỉa, dặm lá và theo dõi các chỉ số như độ ẩm, độ cứng hay là độ bằng phẳng. Công việc này thậm chí vẫn được thực hiện ngay trong giờ nghỉ giữa hai hiệp nhằm xử lý những vị trí xuống cấp và bổ sung nước để tránh cỏ bị khô. Theo FIFA, cả 16 sân vận động phục vụ FIFA World Cup 2026 đều đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn về chất lượng thi đấu và độ an toàn. FIFA cũng nhấn mạnh rằng những mảng cỏ đổi màu hoặc các vết loang mà khán giả nhìn thấy trên truyền hình không phản ánh chính xác chất lượng thực tế của mặt sân, bởi toàn bộ bề mặt đều được giám sát và đánh giá liên tục bằng các tiêu chuẩn kỹ thuật nghiêm ngặt. Đó chính là lý do mà sân MetLife gây tranh cãi. Sân lớn, hiện đại, nằm cạnh New York, đủ tổ chức một trận chung kết tầm cỡ thế giới. Nhưng chất lượng cảm nhận của mặt cỏ, phải nói rằng đây là chất lượng cảm nhận của các cầu thủ và huấn luyện viên, lại chưa thuyết phục được nhiều người. Nói tóm gọn, vấn đề không phải là cỏ xấu, mà là cỏ được đặt trên một nền vốn sinh ra cho bóng bầu dục Mỹ, chứ không giống những sân vận động bình thường. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.